Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn mình vào bếp cùng với Hana làm món bánh mì bơ sữa vừa thơm vừa mềm cho gia đình của mình. Trước tiên, để làm bánh mì, mình cần chuẩn bị phần bột cái. Hana sử dụng 4 gram men khô, 100 gram nước ấm khoảng 35 độ C. Cho tất cả vào tô và mình khuấy đều lên. Rây vào 100 gram bột bánh mì hay còn gọi là bột mì số 13. Mình sẽ trộn đều cho hỗn hợp này thật là hòa quyện cho tới khi không còn bột khô nữa. Bọc kín tô bột lại và để tủ lạnh qua đêm. Bột sau khi mình để tủ lạnh qua đêm, hôm sau mình lấy ra làm bánh thì bánh sẽ rất là thơm và rất là mềm. Qua sáng hôm sau, mình sẽ lấy tô bột ra ngoài và để qua một bên. Trong một cái chén nhỏ, đánh tan một cái trứng gà. Cho phần trứng gà này vào cối trộn bột. Nhưng cô bác, anh chị và các bạn nhớ chừa lại khoảng 1 muỗng canh trứng để một chút mình quét mặt, mình khỏi cần phải tốn thêm trứng nữa. Tiếp tục thêm vào 50 gram đường cát, 1/2 muỗng cà phê vani nước, 65 gram kem sữa béo, 100 gram sữa tươi không đường. Khuấy đều hỗn hợp này lên cho thật là hòa quyện. Để bánh được dai mềm và thơm ngon hơn thì Hana tiếp tục cho vào 260 gram bột bánh mì, 50 gram bột mì đa dụng và 25 gram sữa bột. Và cuối cùng mình sẽ thêm 5 gram men khô. Phần nguyên liệu này cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần trộn ở tốc độ thấp nhất cho tới khi hỗn hợp được trộn đều với nhau là được, không cần phải trộn lâu. Sau khi trộn hết hỗn hợp khô xong, mình sẽ cho phần bột cái mình ủ qua đêm vào. Bây giờ mình sẽ tăng lên tốc độ trung bình, nhồi bột 9 phút. Sau 9 phút, mình sẽ tắt máy. Lúc này mình mới cho vào 5 gram muối và 20 gram bơ lạc. Phần bơ cô bác, anh chị và các bạn nhớ cắt nhỏ ra. Sau đó, mình cũng tiếp tục nhồi ở tốc độ trung bình thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút, mình sẽ tắt máy và để cho bột nghỉ 8 phút. Vì nếu mà mình nhồi liên tục, phần bột sẽ đứt gluten và phần bánh sau khi làm xong bị cứng không ngon. Sau 8 phút, mình tiếp tục nhồi ở tốc độ trung bình cho tới khi bột mịn. Thời gian của Hana nhồi là khoảng 10 phút. Sau 10 phút mình sẽ tắt máy. Thò một ít dầu ăn ra bàn, túm tròn phần bột lại. Phần bột bây giờ rất là mềm và rất là mịn. Mình sẽ ấn dẹp và chia bột ra 12 phần bằng nhau. Mỗi phần Hana cân được khoảng 67 gram. Lúc trước Hana làm bánh, sau khi bánh nguội, để 1-2 ngày bánh bị cứng lại, không ngon. Nhưng khi tìm hiểu, Hana mới biết là trong lúc nhồi bột, mình nên cho bột nghỉ 1-2 lần, tùy theo số lượng bột mình nhồi nhiều hay là ít. Thời gian bột nghỉ giữa các lần nhồi là khoảng 8 phút. Mình làm như vậy thì phần bánh sau khi nguội rất là mềm và ngon. Sau khi chia bột xong, mình sẽ túm tròn từng viên lại. Đậy kín lại để khoảng 15 phút cho bột nghỉ.
Sau 15 phút, mình sẽ lấy viên bột đầu tiên ra. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ thoa dầu ăn vào tay để chống dính. Ấn dẹp viên bột và cuộn lại. Phần này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đừng cuộn chặt tay quá. Và dán mí bột lại cho thật là kỹ. Sau đó dùng tay, mình sẽ xe dài một đầu bột. Phần đầu bên kia mình không cần phải làm. Trước khi đặt bột lên khay, cô bác, anh chị và các bạn nhớ quét một lớp dầu chống dính và đặt bột xen kẽ nhau. Quét dầu lên mặt bột để tránh bột bị khô, đặc biệt là hai bên hông để một chút bột nở không bị dính vào nhau. Nếu mà cô bác, anh chị và các bạn mình ủ bên ngoài, mình nhớ che kín bột lại. Hoặc là để trong lò nướng thì mình không cần phải che. Mình sẽ ủ bột cho tới khi bột nở gấp đôi. Thời gian để trong lò nướng có mở đèn của Hana là khoảng 1 tiếng. Sau 1 tiếng mình lấy ra ngoài, cán mỏng và tạo hình. Phần này cô bác, anh chị và các bạn nhìn theo Hana làm sẽ dễ dàng hơn. Bột sau khi tạo hình xong, mình sẽ đặt lên khay nướng có lót giấy nến. Phần gấp mí bột, cô bác, anh chị và các bạn nhớ hướng xuống dưới, xịt lên một lớp mỏng nước và tiếp tục để ủ cho tới khi bột nở gấp đôi. Thời gian ủ lần thứ hai của Hana là cũng 1 tiếng. Sau 1 tiếng bột đã nở. Phần trứng lúc nãy mình chừa lại, mình sẽ thêm vào một muỗng canh sữa tươi không đường. Khuấy đều lên và quét một lớp mỏng trên mặt bột. Trước khi quét trứng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ làm nóng lò ở nhiệt độ 200 độ C. Mình sẽ nướng bánh 7 phút ở nhiệt độ 200 độ C. Sau 7 phút bánh đã nở hết cỡ, mình sẽ hạ xuống 170 độ C. Nướng thêm khoảng 8 phút nữa, hoặc cho tới khi bánh vàng đều thì mình tắt bếp, lấy bánh ra ngoài và quét lên mặt bánh một lớp bơ, giúp cho bánh được mềm và thơm ngon hơn. Sau khi quét bơ xong, mình sẽ để bánh ra ngoài cho bánh được khô ráo và để cho thật là nguội. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi để thật là nguội. Bánh vừa mềm vừa xốp, vị bánh rất là thơm ngon. Đây là bánh hầu như xuất hiện mỗi bữa sáng của nhà Hana. Khi bánh nguội, mình sẽ bỏ bánh vào túi ni lông để tránh bánh bị khô. Bánh này mình có thể làm nhiều và cho vào tủ đông để dành. Khi nào ăn, mình chỉ cần lấy ra ngoài xả đông, cho vào lò vi sóng mỗi cái bánh khoảng 20 giây là mềm ngon như mới. Cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn đã xem. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ Ba tuần sau.